Hello, xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ làm một video clip hướng dẫn mọi người cách chế tạo một chiếc máy tiền đơn giản nhất và chi tiết nhất. Mọi người cùng theo dõi hết video để có thể chế tạo cho mình một chiếc máy tiền tinh nhất.